Secret Wars, khi các siêu anh hùng bị kéo vào cuộc chiến vũ trụ. Sự kiện Secret Wars đưa tất cả các siêu anh hùng và ác nhân của vũ trụ Marvel vào một cuộc chiến không thể tránh khỏi trên Battle World, một hành tinh được tạo ra bởi Beyonder, một thực thể quyền năng từ chiều không gian khác. Các anh hùng như Spider-Man, Captain America, Iron Man và các phản diện như Doctor Doom và Ultron đều bị bắt cóc và buộc phải chiến đấu sinh tử để sinh tồn. Beyonder hứa rằng người chiến thắng sẽ được ban cho mọi điều họ mong muốn. Cuộc chiến giữa thiện và ác trên Battle World không chỉ là về sức mạnh mà còn là về lòng kiên trì và chiến lược. Các siêu anh hùng không chỉ phải đối đầu với các ác nhân mà còn phải tìm cách hợp tác với nhau để sống sót. Trong suốt sự kiện này, Doctor Doom đã tìm cách chiếm lấy sức mạnh của Beyonder để trở thành một vị thần, và trận chiến giữa Doom và các siêu anh hùng quyết định số phận của cả vũ trụ. Liệu sức mạnh của siêu anh hùng có đủ để chống lại một kẻ địch mang quyền lực thần thánh?